Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Cụm 3 đề tham khảo số 3. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào đề ngày hôm nay. Bài 1 là cho hàm số P, y bằng trừ 1/2 x bình. Câu hỏi A là vẽ đồ thị P của hàm số trên. Câu hỏi B là tìm những điểm thuộc đồ thị P có hành độ gấp 2 lần tung độ. Ta đi vào giải bài toán này. Phần A là vẽ đồ thị P, y bằng trừ 1/2 x bình. Bài này giống bài 1 của đề 2, cụm 1. Cô đã hướng dẫn chi tiết. Phần B, tìm những điểm thuộc đồ thị P có hoành độ gấp 2 lần tung độ. Thì những điểm có hoành độ gấp 2 lần tung độ thì ta suy ra là x bằng 2y. Từ đây ta suy ra y bằng 1/2 x và gọi đây là điều số 1. Còn điểm thuộc đồ thị P thì suy ra y bằng trừ 1/2 x bình. Ta gọi đây là điều số 2. Thế thì lúc này từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được 1/2 x bằng trừ 1/2 x bình. Ta đi giải phương trình này. Thực hiện chuyển vế trừ 1/2 x bình sang vế trái thì ta được 1/2 x bình cộng 1/2 x bằng 0. Ta thực hiện chia cả hai vế cho 1/2 thì ta được x bình cộng x bằng 0. Đặt x làm nhân tử chung thì được x nhân với x cộng 1 bằng 0. Ra phương trình tích hai thực số bằng 0 thì hoặc x bằng 0 hoặc là x cộng 1 bằng 0 thì chúng ta đặt là x1 bằng 0 hoặc là ta gọi là x2 cộng 1 bằng 0. Từ đó ta suy ra x2 bằng trừ 1. Với x1 bằng 0 thì ta suy ra y1. Ta thay vào hàm số thì bằng 1/2 nhân với 0 và bằng 0. Thay vào hàm số y bằng 1/2 x ở cái phương trình 1 đó. Còn với x2 bằng trừ 1 thì ta suy ra y2 sẽ bằng 1/2 nhân trừ 1. Vậy kết quả bằng trừ 1/2. Từ đây chúng ta có thể trả lời bài toán này được rồi. Vậy những điểm thuộc đồ thị P có hoành độ gấp 2 lần tung độ cần tìm là: điểm thứ nhất là điểm có tọa độ 0, 0 và điểm thứ hai là điểm trừ 1, trừ 1/2. Ta sang bài 2, cho phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0. Câu A là chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức Q bằng x1 trên x2 cộng 2 trừ x1 cộng với x2 trên x1 cộng 2 rồi trừ đi x2. Ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Để chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2 đối với phương trình đã cho thì ta thấy A và C cùng dấu, do đó bắt buộc chúng ta phải tính delta, bởi vì B cũng không chia hết 2 luôn. Như vậy phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0 có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng âm 7 và hệ số C bằng 4. Ta đi tính delta. Delta thì bằng B bình trừ 4AC, thay số bằng trừ 7 tất cả bình, trừ đi 4 nhân với 2 nhân với 4 thì bằng 49 trừ đi 32 thì bằng 17 lớn hơn 0. Ta lập luận là vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Như vậy chúng ta giải quyết xong câu A. Bây giờ ta sang câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức Q. Biểu thức Q có chứa x1, x2, do đó chúng ta phải sử dụng kết quả của câu A. Vì phương trình 2x bình trừ 7x cộng 4 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt là x1, x2. Chúng ta sử dụng định lý VS để giải quyết bài toán, bởi vì nó có chứa x1, x2. Như vậy theo định lý VS ta có
x1 cộng với x2 theo công thức bằng trừ b trên a. Thay số thì bằng trừ của trừ 7 trên 2. Kết quả bằng 7/2. Ta gọi đây. Còn x1, x2 theo công thức thì bằng c trên a, vậy bằng 4/2. Rút gọn kết quả bằng 2. Ta gọi x1 cộng x2 bằng 7/2 là điều 1 và x1 nhân với x2 bằng 2 là điều 2. Để lát nữa sử dụng tính giá trị biểu thức Q. Giờ ta viết lại biểu thức Q. Biểu thức Q bằng x1 trên x2 cộng 2. Rồi trừ đi x1 cộng với x2 trên x1 cộng 2. Trừ đi x2. Là trừ đi x2 nhé, cô viết nhầm thành x1 á. Cái cuối cùng á. Chúng ta thực hiện quy đồng cái phân thức x1 trên x2 cộng 2 cộng với x2 trên x1 cộng 2. Thì mẫu thức chung là x2 cộng 2 nhân với x1 cộng 2. Thì cái tử thứ nhất là x1 nhân x1 cộng với 2. Cộng với tử thứ hai đưa vào là x2 nhân x2 cộng 2. Còn trừ đi x1. Rồi trừ tiếp đi x2. Ta thực hiện phép tính ở cái biểu thức thứ nhất của Q là x1 nhân x1 cộng 2 là bằng x1 bình cộng 2x1 cộng với x2 nhân x2 cộng 2 bằng x2 bình cộng 2x2. Ở mẫu x2 cộng 2 nhân x1 cộng 2 thì ta được x1 x2 cộng 2x1 cộng 2x2 và cộng với 4. Còn trừ x1 trừ x2 ta đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì bằng trừ đi cái tổng x1 cộng x2. Cố gắng làm xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2 mà thôi. Ở trên tử ta sắp xếp lại là x1 bình ta cộng thêm 2x1 x2 cộng x2 bình để làm xuất hiện cái hàng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Rồi sau đó lại trừ đi 2x1 x2, bởi vì ta thêm vào 2x1 x2 thì ta lại bớt đi. Còn 2x1 cộng 2x2 ta lấy 2 làm nhân tử chung, còn x1 cộng x2. Ở dưới mẫu thì ta có x1 x2 cộng với 2x1 cộng 2x2 lấy 2 làm nhân tử chung, còn x1 cộng x2 rồi cộng với 4. Trừ đi x1 cộng x2 bằng x1 cộng x2 tất cả bình trừ đi 2x1 x2 cộng với 2 thừa số x1 cộng x2. Dưới mẫu là x1 x2 cộng với 2 thừa số x1 cộng x2 cộng với 4. Rồi trừ đi x1 cộng x2 trong ngoặc. Bây giờ chúng ta thấy biểu thức Q sau khi chúng ta thực hiện thì xuất hiện cái x1 cộng x2, x1 nhân x2 thôi. Thì ta gọi đây là điều số 3. Và lúc này chúng ta sẽ thực hiện thay 1, 2 vào 3. Thì ta được Q bằng trên tử là x1 cộng x2 thay bằng 7/2 rồi bình phương trừ đi 2 nhân với 2 cộng với 2 nhân 7/2. Dưới mẫu là 2 cộng với 2 nhân 7/2 cộng với 4. Rồi trừ đi phân số 7/2. Tức là trừ đi tổng x1 cộng x2 đó. Giờ chúng ta thực hiện phép tính này thôi. Như vậy Q bằng 7/2 bình là 49/4. Trừ đi 2 nhân 2 tức là trừ đi 4. Cộng với 2 nhân 7/2 thì rút gọn đi còn 7. Dưới mẫu là 2 cộng với 2 nhân 7/2 là 7 cộng với 4 rồi trừ đi 7/2 bằng trên tử 49/4 ta để nguyên, trừ 4 cộng 7 thì tức là cộng với 3. Dưới mẫu 2 cộng 7 cộng 4 thì bằng 13. Rồi trừ đi phân số 7/2. Ta thực hiện quy đồng ở trên tử rồi chia cho mẫu thì ta được là 49 cộng với 4 nhân 3 là 12. Thừa số 4 ở mẫu của phân số 49/4. Quy đồng mẫu trên tử là 4 ta đẩy xuống dưới được là 4 nhân với 13 rồi trừ đi 7/2. Vậy Q bằng 49 cộng với 12 thì là 61. Ở dưới mẫu 4 nhân 13 là 52. Trừ đi 7/2 thì lúc này ta quy đồng với mẫu là 52. Thì trên tử sẽ là 7 nhân với thừa số phụ là 26. Dưới mẫu là 52.
Vậy bằng 61 trừ đi 182 trên 52. Thực hiện trừ của tử thì được kết quả là âm 121 trên 52. Do đó chúng ta kết luận là vậy Q bằng trừ 121 phần 52. Ta sang bài 3. Hai trường A và B đã phối hợp tổ chức ngày hội thể thao nhân kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Biểu đồ dưới đây biểu diễn số huy chương vàng, bạc và đồng của hai trường A và B đạt được trong ngày hội thao. Dựa vào biểu đồ, em hãy thực hiện các yêu cầu sau. Yêu cầu A là tổng số huy chương các loại vàng, bạc, đồng của trường nào cao hơn. B là xét phép thử lấy ngẫu nhiên một huy chương trong tổng số các huy chương của trường A. Hãy tính xác suất của biến cố A là huy chương lấy được là huy chương bạc. Câu C là xét phép thử lấy ngẫu nhiên một huy chương trong tổng số các huy chương của cả hai trường A và B. Hãy tính xác suất của biến cố B. Huy chương lấy được không phải là huy chương bạc. Giả sử các huy chương có cùng kích thước và khối lượng. Ta đi vào giải bài toán này. Thứ nhất là ta lập bảng thống kê. Dòng đầu tiên ghi huy chương vàng, bạc và đồng. Dòng thứ hai ở cột đầu ta ghi trường A và dòng thứ ba thì ta ghi trường B. Ta dựa vào biểu đồ, ta ghi kết quả của trường A, vàng là 9 huy chương, bạc là 8 huy chương và đồng là 10 huy chương. Còn đối với trường B thì vàng 8 huy chương, bạc 11 huy chương và đồng là 12 huy chương. Ở phần A yêu cầu là tổng số huy chương các loại vàng, bạc, đồng của trường nào cao hơn. Do đó, đầu tiên chúng ta tính tổng số huy chương của trường A. Thì ở dòng thứ hai, ta tính tổng 9 cộng 8 cộng 10. Kết quả bằng 27 huy chương. Tương tự như vậy chúng ta tính tổng số huy chương của trường B. Lấy 8 cộng 11 cộng 12 thì kết quả bằng 31 huy chương. Bây giờ ta đi so sánh tổng số các huy chương thì ta thấy 31 lớn hơn 27. Nên trường B có tổng số huy chương cao hơn trường A. Ta sang phần B là tính xác suất của biến cố A. Thì để tính xác suất của biến cố A là số huy chương lấy được là huy chương bạc thì chúng ta phải tính tổng số. Tổng số huy chương thì ở câu A chúng ta đã có n của omega bằng 27 là số huy chương của trường A đó. Vì đề bài hỏi về huy chương bạc cho nên chúng ta tính số huy chương bạc của trường A. Thì dựa vào bảng ta thấy huy chương bạc của trường A bằng 8. Từ đó ta suy ra n của A bằng 8. Khi có n omega và n của A thì chúng ta sẽ tính được xác suất của biến cố A. Đó là PA bằng NA trên N omega. Thay số vào thì bằng 8 phần 27. Tiếp theo ta sang câu C. Bây giờ chúng ta sẽ tính tổng số huy chương của cả hai trường A và B. Vì đề bài yêu cầu tính xác suất của biến cố B. Vậy với câu C thì tổng số huy chương của cả hai trường A và B là, ở câu A thì trường A đã có 27 huy chương và trường B 31 huy chương. Do đó ta lấy 27 cộng 31 bằng 58 huy chương. Như vậy đối với câu C thì N của omega sẽ bằng 58. Vì đề bài hỏi xác suất của biến cố B là huy chương, không phải là huy chương bạc. Do đó chúng ta tính số huy chương bạc và chúng ta tìm hiệu của tổng số với huy chương bạc. Vậy tổng huy chương bạc của cả hai trường A và B là, ta nhìn vào bảng thì ta thấy huy chương bạc trường A là 8, huy chương B là 11. Như vậy 8 cộng 11 thì bằng 19 huy chương. Sau khi tính được số huy chương bạc rồi thì chúng ta lấy tổng số huy chương của cả hai trường trừ đi cái tổng số huy chương bạc, thì ra là tổng số huy chương không có huy chương bạc theo yêu cầu của bài. Như vậy từ đây ta suy ra tổng huy chương mà không có huy chương bạc là
Ta lấy tổng số huy chương của cả hai trường trừ đi tổng số huy chương bạc của cả hai trường. Vậy bằng 58 trừ đi 19. Kết quả là bằng 39 huy chương. Nên từ đây ta sẽ có được N của B bằng 39. Khi ta có N omega và NB thì từ đây chúng ta sẽ tính xác suất của biến cố B được. Nó là PB bằng NB trên N omega. Thay số vào thì bằng 39/58. Như vậy đến đây chúng ta giải quyết xong bài 3. Chúng ta sang bài 4. Nhằm chào mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, 14 học sinh gồm cả nam và nữ đã tham gia gói 96 phần quà để tặng các em nhỏ. Biết tổng số phần quà mà các bạn nam gói bằng tổng số quà mà các bạn nữ gói. Số phần quà mỗi bạn nữ gói được nhiều hơn số phần quà mỗi bạn nam gói là 2 phần. Hỏi có bao nhiêu học sinh nam, bao nhiêu học sinh nữ tham gia gói quà. Ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta viết cái công thức tính tổng số phần quà thì bằng số học sinh nhân với năng suất một học sinh gói. Từ đây ta lập bảng. Ở dòng trên cùng của bảng, bắt đầu từ cột thứ 2 là số học sinh, rồi một học sinh gói được, và cột cuối cùng là tổng số gói. Dòng thứ 2 cột đầu là học sinh nam gói, và dòng thứ 3 là học sinh nữ gói. Dòng cuối cùng là tổng số. Chúng ta gọi số học sinh nam gói là x học sinh, điều kiện là x thuộc tập hợp n sao và x phải nhỏ hơn 14. Vì đề bài nó cho tổng số học sinh là 14 học sinh, do đó số nam phải nhỏ hơn 14. Và số nữ thì còn lại là 14 trừ x học sinh, và tổng số là 14. Vì đề bài cho là 96 phần quà gồm cả học sinh nam và học sinh nữ và họ gói bằng nhau. Do đó tổng số học sinh nam gói được là 96 chia 2 bằng 48 phần quà, và học sinh nữ cũng được 48 phần quà. Do đó năng suất một học sinh nam gói được là 48 trên x, và học sinh nữ là 48 trên 14 trừ x phần quà. Vì số phần quà bạn nữ gói nhiều hơn bạn nam là 2 phần quà, cho nên ta có phương trình là 48 trên 14 trừ x trừ đi 48 trên x thì bằng 2. Từ đây ta đi giải quyết bài toán như sau. Ta gọi số học sinh nam tham gia gói quà là x học sinh. Thì điều kiện là x thuộc tập hợp n sao và x nhỏ hơn 14. Từ đó suy ra số học sinh nữ tham gia gói quà là 14 trừ x học sinh. Từ đây ta tính được mỗi nhóm gói là 96 chia 2 bằng 48 phần quà. Từ đó chúng ta tính ra được mỗi học sinh nam gói. Ta lấy 48 chia cho x học sinh thì đơn vị là phần quà. Và mỗi học sinh nữ gói là 48 chia cho 14 trừ x phần quà. Vì mỗi bạn nữ gói nhiều hơn bạn nam là 2 phần quà, nên ta sẽ có phương trình. Ta lấy 48 trên 14 trừ x trừ đi 48 trên x thì bằng 2. Ta thực hiện giải phương trình này thì mẫu thức chung là x nhân với 14 trừ x. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế thì ta được là 48x trừ đi 48 nhân với 14 trừ x thì bằng 2 nhân với x nhân với 14 trừ x. Ở vế bên trái có số 48 giống nhau, chúng ta lấy 48 ra làm nhân tử chung. Thì bên trong ngoặc còn lại là x. Rồi trừ đi 14 trừ x ở trong ngoặc thì chúng ta thực hiện bỏ ngoặc luôn thành trừ 14 cộng x thì bằng 2x nhân 14 trừ x. Cả hai vế cùng chia hết cho 2 cho nên chúng ta thực hiện chia cho 2 để được con số nó nhỏ, ta nhẩm luôn. Thì 48 chia 2 được 24. Nhân với trong ngoặc là x cộng x là 2x rồi trừ đi 14 bằng vế bên phải chia cho 2 thì còn x nhân với 14 trừ x. Bây giờ chúng ta mới thực hiện phép nhân. 24 nhân với 2x bằng 48x trừ đi 24 nhân với 14 thì bằng 336. Còn vế bên phải thì là
x nhân với trừ x là trừ x bình, còn x nhân 14 là cộng 14x. Ta thực hiện chuyển sang vế trái thì ta được là x bình trừ 14x cộng với 48x trừ 336 bằng 0. Thực hiện thu gọn ở vế bên trái thì ta được phương trình là x bình cộng 34x trừ 336 bằng 0. Ta thực hiện giải phương trình bậc 2 này thì hệ số b là 34 nó chẵn, cho nên chúng ta thực hiện tính b phẩy. Vậy a bằng 1, b bằng 34 thì b phẩy bằng 34 chia cho 2 thì được 17. Còn c bằng âm 336. Ta đi tính delta phẩy. Công thức tính delta phẩy bằng b phẩy bình trừ đi AC. Vậy bằng 17 bình trừ đi 1 nhân với âm 336. Thì thực hiện phép tính kết quả bằng 625 là lớn hơn 0. Số 625 là số chính phương nên chúng ta tính căn delta phẩy bằng căn 625 thì bằng 25. Từ đây chúng ta tính các nghiệm x1, x2. Thì theo công thức x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Vậy bằng trừ 17 cộng 25 trên 1. Kết quả bằng 8. Thì nó thỏa điều kiện là thuộc tập hợp n sao và nhỏ hơn 14 nên ta chọn. Còn x2 thì bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Vậy bằng trừ 17 trừ đi 25 trên 1. Kết quả bằng trừ 42. Nó không thỏa điều kiện trên ta loại. Vì chúng ta gọi x là số học sinh nam gói quà cho nên ta trả lời. Vậy số học sinh nam tham gia gói quà là 8 học sinh. Số học sinh nữ tham gia gói quà là biểu thức 14 trừ x thì chúng ta thay số vào. Lấy 14 trừ đi 8 thì kết quả bằng 6 học sinh. Ta sang bài 5. Một cốc nước hình trụ có chiều cao 15 cm, bán kính đáy là 3 cm và lượng nước ban đầu trong cốc là cao 12 cm. Giả sử độ dày của thành cốc và đáy cốc không đáng kể. Câu hỏi A. Tính thể tích của nước trong cốc. Câu hỏi B. Thả chìm hoàn toàn vào cốc 3 viên bi thủy tinh hình cầu có cùng bán kính là 2 cm thì nước trong cốc có bị tràn ra ngoài không? Nếu có, hãy tính thể tích nước bị tràn ra ngoài. Biết công thức tính thể tích của hình trụ là V bằng pi r bình nhân h, trong đó r là bán kính đáy, h là chiều cao hình trụ. Và thể tích hình cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3 với r là bán kính của hình cầu. Các kết quả làm tròn đến chữ số thập phân thứ hai và lấy pi bằng 3,14. Ta đi giải bài toán như sau. Đầu tiên chúng ta làm câu A là thể tích nước trong cốc là. Phần trong cốc cô điền là chữ V1. Như vậy chúng ta ghi V1 bằng pi r bình nhân h. Ta thay số vào. Bằng pi nhân với 3 bình nhân với 12. 3 bình là 9 nhân 12 bằng 108 pi. Và thay pi bằng 3,14 thì nó xấp xỉ bằng 339,12 cm khối. Ta sang câu B. Viên bi là hình cầu. Chúng ta sử dụng công thức tính thể tích hình cầu. Ở đây là 3 viên bi bằng nhau cho nên thể tích của 3 viên bi bằng 3 nhân với công thức tính thể tích hình cầu là 4/3 pi r mũ 3. Thực hiện thay số thì bằng 3 nhân 4/3 thì rút gọn 3 đi, còn 4 pi nhân r mũ 3 tức là 2 mũ 3 thì bằng 32 pi, đơn vị là cm khối. Tiếp theo chúng ta đi tính thể tích phần còn trống ở trong cốc. Cô đã ký hiệu trên hình vẽ đó là phần V2. Thể tích phần còn trống trong cốc là ký hiệu V2 bằng công thức là pi r bình nhân h. Vì phần còn trống trong cốc cũng là hình trụ. Thay số vào bằng pi nhân với bán kính là 3 bình phương nhân với chiều cao h của hình trụ trống nó là 15 trừ 12 vì chiều cao của hình trụ là 15 và phần nước là 12. Như vậy bằng pi nhân với 3 bình là 9 rồi nhân tiếp với 15 trừ 12 thì là 3. Vậy kết quả bằng 27 pi, đơn vị là cm khối. Đề bài hỏi
nước trong cốc có bị tràn ra ngoài không, thì chúng ta sẽ đem so sánh. Thể tích 3 viên bi là 32 pi và thể tích cốc còn lại là 27 pi, thì ta có là 32 pi lớn hơn 27 pi, bởi vì pi là số 3,14 là số lớn hơn 1. Từ đó thể tích 3 viên bi sẽ lớn hơn thể tích còn trống là V2. Do đó khi thả 3 viên bi vào trong cốc nước thì nước bị tràn ra ngoài, và cái phần thể tích nước tràn ra ngoài là ta ký hiệu là V nước tràn, tức là thể tích nước tràn đó, thì nó bằng thể tích của 3 viên bi, tức là V của 3 bi, trừ đi thể tích V2 là thể tích trống. Ta thay số vào, bằng 32 pi trừ đi 27 pi. Thì 32 trừ 27 còn 5, như vậy kết quả bằng 5 pi. Ta thay số pi bằng 3,14 thì nó xấp xỉ bằng 15,7 cm khối. Do đề bài yêu cầu làm tròn đến chữ số thập phân thứ hai thì nó là 15,70, nên ta viết là 15,7, đơn vị là cm khối. Ta sang bài 6. Trên bản vẽ, một mảnh đất có dạng hình vuông với độ dài cạnh là x mét, hình vuông là ABCD, dùng để xây biệt thự. Kiến trúc sư thiết kế một hồ bơi mini có dạng hình chữ nhật ở một góc của khu đất như hình vẽ bên. Câu hỏi A. Hãy viết biểu thức thu gọn S theo x, biểu thị phần diện tích còn lại của khu đất sau khi làm hồ bơi. Câu B. Cho biết diện tích đất dùng để làm hồ bơi là 32 m² và 16 nhỏ hơn x. Hãy tính độ dài cạnh hình vuông của khu đất. Ta đi giải bài toán này như sau. Ta đặt thêm tên cái hồ bơi là BMNP. Câu A là hãy viết biểu thức thu gọn S theo x, biểu thị phần diện tích còn lại của khu đất sau khi làm hồ bơi. Vậy diện tích của hồ bơi BMNP là, hồ bơi BMNP nó là một hình chữ nhật, thì diện tích hình chữ nhật bằng chiều dài nhân chiều rộng. Ta ghi S của BMNP thì bằng BM nhân với BP, và giải thích. Ta mở ngoặc, ta ghi là BMNP là hình chữ nhật. Thì trong hình vẽ BM chính bằng cái độ dài cạnh x trừ đi 12. Còn BP thì bằng độ dài cạnh AB trừ đi 16, tức là x trừ đi 16. Vậy diện tích của BMNP chính bằng x trừ 12 nhân với x trừ 16. Ta thực hiện nhân hai đa thức, x trừ 12 với x trừ 16 thì bằng x bình trừ 12x trừ 16x, và cộng với 12 nhân 16 thì bằng 192. Ta thực hiện thu gọn thì bằng x bình trừ 12x trừ 16x thành trừ 28x, rồi cộng 192. Đơn vị là mét vuông. Và trong phần này thì phải có điều kiện là x phải lớn hơn 16 thì mới trừ được cho 16. Sau khi chúng ta tính được diện tích hồ bơi thì chúng ta sẽ đi tính diện tích còn lại của khu đất sau khi làm hồ bơi. Vậy diện tích còn lại của khu đất sau khi làm hồ bơi là, ta ký hiệu là S thì bằng diện tích của hình vuông ABCD trừ đi diện tích hình chữ nhật BMNP. Công thức tính diện tích hình vuông thì bằng bình phương một cạnh. Do đó diện tích của ABCD bằng x bình. Còn trừ đi diện tích hình chữ nhật, tức là trừ đi cái đa thức x bình trừ 28x cộng 192. Thì ta thấy nếu bỏ dấu ngoặc đằng trước và dấu trừ ra thì x bình trừ x bình nó triệt tiêu. Còn trừ đi trừ 28x là cộng 28x. Rồi trừ đi 192. Đơn vị là mét vuông. Vậy ở phần A công thức cần tìm là S bằng 28x trừ 192. Đơn vị là mét vuông. Ta sang câu B. Đề bài yêu cầu tính độ dài cạnh hình vuông của khu đất, tức là chúng ta phải đi tìm x. Muốn tìm x mà đề bài lại cho biết là diện tích đất dùng để làm hồ bơi là 32 m², tức là chúng ta viết biểu thức tính diện tích hồ bơi bằng 32 m².
Sau đó ta giải phương trình. Từ đây ta giải quyết bài toán như sau. Diện tích dùng để làm hồ bơi là 32 m². Nên diện tích của cái hình chữ nhật BMNP bằng 32. Mà công thức tính diện tích của hình chữ nhật BMNP chúng ta đã viết được, đó là x bình trừ 28x cộng 192. Do đó ta có phương trình. Đó là x bình trừ 28x cộng 192 thì bằng 32. Thực hiện chuyển vế 32 sang vế trái. Ta được x bình trừ 28x cộng 192 rồi trừ đi 32 thì bằng 0. Ta thực hiện thu gọn hai số tự do thì được kết quả là x bình trừ 28x cộng 160 bằng 0. Lúc này ta đi giải phương trình bậc 2 này. Ta có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 28, do đó chúng ta đi tính B phẩy bằng âm 14. Ta lấy 28 chia 2 đó. Rồi C thì bằng 160. Ta tính delta phẩy. Công thức là B phẩy bình trừ AC. Thay số vào thì bằng trừ 14 bình phương trừ đi 1 nhân 160. Vậy kết quả bằng 196 trừ đi 160 thì bằng 36, lớn hơn 0. Ta tính căn delta phẩy thì bằng căn của 36 bằng 6. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 và x2. Ta viết x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Thay số vào, trừ của trừ 14 là 14 cộng với 6 trên a bằng 1 thì kết quả bằng 20. Số 20 này thỏa điều kiện là x lớn hơn 16 cho nên ta chọn. Ta tính x2. Công thức là trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Vậy bằng 14 trừ 6 trên 1. Kết quả là bằng 8. Thì loại vì không thỏa điều kiện x lớn hơn 16. Từ đây ta có thể kết luận cho bài toán này là vậy độ dài cạnh hình vuông của khu đất là 20 m. Ta sang bài 7. Cho tam giác ABC nhọn có AB nhọn AC nội tiếp đường tròn tâm O bán kính R. Các đường cao AD, BE và CK của tam giác ABC cắt nhau tại H. Trong đó D thuộc BC, E thuộc AC và K thuộc AB. Đường thẳng AD cắt đường tròn O tại điểm M, M khác của A. Câu hỏi A. Chứng minh tam giác ABD đồng dạng tam giác CBK. Từ đó suy ra CB là tiếp phân giác của góc KCM. Câu B. Đường thẳng BE cắt đường tròn O tại điểm Q, Q khác B. Gọi Y là trung điểm của BC. Đường thẳng IE cắt AQ tại G. Chứng minh EG vuông góc với AQ. Câu C. Giả sử góc BAC bằng 60 độ. Tính bán kính đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC theo bán kính R của đường tròn O. Chúng ta vẽ hình và phân tích để tìm lời chứng minh của từng câu. Câu A là chứng minh tam giác ABD đồng dạng tam giác CBK. Như vậy để chứng minh tam giác ABD đồng dạng tam giác CBK, ta chứng minh rằng góc ABD bằng góc CBK. Vì đây chính là góc chung. Và ý thứ hai để chứng minh hai tam giác đồng dạng là ta chứng minh góc ADB bằng góc CKB bằng 90 độ. Lý do hai góc này bằng 90 độ bởi vì đề bài cho AD và CK là hai đường cao của tam giác ABC. Như vậy ta đi vào chứng minh ý thứ nhất của câu A. Là ta chứng minh tam giác ABD đồng dạng với tam giác CBK để suy ra CB là tia phân giác của góc KCM. Ta vào xét tam giác ABD và tam giác CBK. Có góc ABD bằng góc CBK bởi vì đây là góc chung. Do cái điểm K thuộc AB và D thuộc BC đó. Ý thứ hai là góc ADB bằng góc CKB bằng 90 độ. Lý do là AD và CK là hai đường cao của tam giác ABC. Hai tam giác có hai cặp góc tương ứng bằng nhau, do đó chúng ta kết luận là
tam giác ABD đồng dạng tam giác CBK theo trường hợp góc góc. Như vậy ý thứ nhất của câu A đến đây ta giải quyết xong. Ta sang ý thứ hai là từ đó suy ra CB là tia phân giác của góc KCM. Cô đã đánh số trong hình vẽ là góc C1 và C2 đó. Tức là ta phải chứng minh góc C1 bằng góc C2. Muốn chứng minh hai góc C1, C2 bằng nhau, ta thông qua góc thứ ba, góc trung gian, đó là góc A1. Tức là ta chứng minh góc C1 bằng góc A1 và góc A1 thì bằng góc C2. Góc C1 bằng góc A1 thì bởi vì cái tam giác ABD đồng dạng với tam giác CBK chúng ta vừa chứng minh xong. Còn góc A1 bằng góc C2 bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BM của đường tròn O. Do đó ta vào ghi tiếp bài như sau. Thì từ tam giác ABD đồng dạng tam giác CBK, ta sẽ suy ra góc C1 bằng góc A1. Mà góc A1 thì bằng góc C2. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BM của đường tròn O. Như vậy góc C1 và C2 cùng bằng góc A1. Do đó ta kết luận là nên góc C1 bằng góc C2. Mở ngoặc nêu lý do là vì nó cùng bằng góc A1. Hai góc C1 và C2 bằng nhau. Mà tia CB thì nằm giữa hai tia CK và CM. Do đó ta kết luận CB là tia phân giác của góc KCM. Đây là điều phải chứng minh ở câu A. Ta sang câu B. Đường thẳng BE cắt đường tròn O tại Q khác B. Gọi Y là trung điểm của BC. Đường thẳng IE cắt AQ tại G. Chứng minh EG vuông góc với AQ. Bây giờ ta đi vào phân tích để chứng minh được EG vuông góc với AQ. Để chứng minh EG vuông góc với AQ thì ta chứng minh góc AGE bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc AGE bằng 90 độ thì ta chứng minh góc AGE bằng góc AEQ. Và ta đi sang ý thứ hai là chứng minh góc AEQ bằng 90 độ. Tức là chúng ta thông qua góc trung gian AEQ. Muốn chứng minh góc AEQ bằng 90 độ thì ta có BQ vuông góc với AC tại E. Theo giả thiết BE là đường cao và Q là cái tia BE cắt đường tròn. Ta sang ý thứ hai là để chứng minh góc AGE bằng góc AEQ thì ta đi chứng minh cái tam giác AEG đồng dạng với tam giác AQE. Muốn chứng minh hai tam giác đồng dạng, với bài toán này ta cũng dùng trường hợp góc góc. Đầu tiên ta nhìn thấy góc EAQ là góc chung. Vậy ta đi chứng minh rằng góc AEG bằng góc AQE. Muốn chứng minh góc AEG bằng góc AQE, ta thông qua hai góc trung gian. Thứ nhất là góc AEG bằng góc IEC, vì đây là hai góc đối đỉnh. Cái thứ hai là ta chứng minh góc IEC bằng góc ECI. Và ý thứ ba là chúng ta chứng minh góc ECI bằng góc AQE thông qua hai góc trung gian. Góc ECI bằng góc AQE vậy bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AB của đường tròn O. Vậy ta tìm cách chứng minh góc IEC bằng góc ECI. Hai góc này bằng nhau nếu ta chứng minh được tam giác IEC cân tại Y. Tam giác IEC cân tại Y bởi vì ta có IE bằng IC bằng 1/2 của BC. IE bằng IC bằng nửa BC bởi vì cái tam giác EBC là tam giác vuông tại E. Nó có EI là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền BC. Thì chúng ta đã biết cái định lý là đường trung tuyến ứng cạnh huyền thì bằng nửa cạnh huyền trong cái tam giác vuông ấy. Tam
giác EBC nó vuông tại E, bởi vì BE vuông góc với AC theo giả thiết cho BE là đường cao. Và đề bài cho biết Y là trung điểm của BC. Như vậy trong tam giác vuông, đường trung tuyến ứng cạnh huyền sẽ bằng nửa cạnh huyền. Dựa vào sơ đồ phân tích, ta đi chứng minh câu B như sau. Ta có tam giác BEC vuông tại E. Lý do là BE là đường cao của tam giác ABC. Thiếu cái đóng ngoặc. Y là trung điểm của BC theo giả thiết. Nên EI là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền BC. Như vậy từ đây chúng ta sử dụng tính chất đường trung tuyến ứng cạnh huyền của tam giác vuông. Nên ta suy ra IE bằng IC bằng 1/2 BC. Nên ta suy ra tam giác IEC cân tại Y. Như vậy trong tam giác cân thì hai góc kề đáy bằng nhau. Do đó ta suy ra góc IEC bằng góc ECI. Ta ký hiệu đây là điều 1. Ta lại có góc AEG thì bằng góc IEC. Lý do là hai góc đối đỉnh. Đây là cái ý đầu tiên trong sơ đồ phân tích đó, ở cái phần này. Ta gọi đây là điều số 2. Góc ECI bằng góc AQE. Ta gọi đây là điều số 3. Lý do hai góc này bằng nhau bởi vì nó là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AB của đường tròn O. Như vậy từ 3 điều 1, 2 và 3 ta suy ra được góc AEG bằng góc AQE. Ta vào xếp tam giác AEG và tam giác AQE. Nó có góc AEG bằng góc AQE, ta chứng minh ở trên. Còn góc EAQ là góc chung. Nên tam giác AEG đồng dạng với tam giác AQE theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra hai góc tương ứng bằng nhau. Tức là ta suy ra góc AGE bằng góc AEQ. Mà góc AEQ thì bằng 90 độ. Lý do là BQ vuông góc với AC tại điểm E. Do giả thiết cho. Nên góc AGE bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra EG vuông góc với AQ. Và đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C. Giả sử góc BAC bằng 60 độ. Tính bán kính đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC theo bán kính R của đường tròn O. Đầu tiên ta vẽ thêm là vẽ tiêu OI cắt đường tròn O tại điểm là N. Thì từ đây ta sẽ suy ra cái đoạn NO nó bằng bán kính R của đường tròn O. Bây giờ ta đi chứng minh N là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC. Ta đi lập sơ đồ phân tích để tìm cách chứng minh N là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC. Muốn chứng minh N là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC thì ta cần chứng minh NB bằng NO bằng bán kính R. Và ý thứ hai là ta chứng minh rằng NO bằng NC. Tức là N cách đều 3 điểm BOC. Để chứng minh NB bằng NO bằng R thì ta đi chứng minh cái tam giác BON là tam giác đều. Muốn chứng minh tam giác BON đều thì ta dựa vào cái dấu hiệu là chứng minh tam giác cân có một góc bằng 60 độ. Tức là ta đi chứng minh OB bằng ON bằng R và góc BON bằng 60 độ. OB bằng ON bằng R thì điều này đề bài đã cho. B và N nằm trên đường tròn tâm O bán kính R. Như vậy ta đi vào việc chứng minh góc BON bằng 60 độ. Muốn chứng minh góc BON bằng 60 độ thì ta đi chứng minh rằng góc BOI bằng 60 độ.
và điểm Y thuộc vào cái đoạn ON. Muốn chứng minh góc BOI bằng 60 độ thì ta chứng minh rằng góc BOI bằng 1/2 góc BOC. Và góc BOC thì bằng 120 độ. Thì ta thấy góc BOC bằng 120 độ. Bởi vì góc BOC bằng 2 lần góc BAC. Mà góc BAC thì đề bài cho bằng 60 độ, tức là nó bằng 2 nhân 60 độ. Thế thì góc BOC bằng 2 góc BAC bởi vì một góc ở tâm và một góc nội tiếp, hai góc cùng chắn chung cung BMC. Ta sang ý thứ hai là chứng minh góc BOI bằng 1/2 góc BOC. Nếu ta có OI là tia phân giác của góc BOC. OI là tia phân giác của góc BOC nếu ta có cái tam giác OBC cân tại O. Và OI là đường trung tuyến thì đồng thời là phân giác của góc BOC. Cái ý tam giác OBC cân tại O bởi vì ta có OB bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O. Còn ý thứ hai, OI là trung tuyến thì đồng thời là phân giác á, là do Y là trung điểm của BC thì OI là trung tuyến. Để chứng minh NO bằng NC thì chúng ta hoàn toàn làm tương tự như việc chứng minh NB bằng NO bằng bán kính R. Bây giờ ta đi vào viết lời chứng minh của bài toán này sau khi phân tích xong. Thì ta có góc BAC bằng 60 độ và bằng 1/2 góc BOC. Ta gọi đây là điều 1. Và lý do là góc BAC bằng 1/2 góc BOC bởi vì đây là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung BMC. Cái tam giác BOC thì cân tại O. Lý do là OB bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O. Mà đề bài cho biết Y là trung điểm của BC. Điều này là theo giả thiết. Nên OI là trung tuyến, đồng thời là phân giác của góc BOC. Bởi vì trong một tam giác cân thì đường trung tuyến ứng với cạnh đáy đồng thời là đường cao, đường trung trực, đường phân giác. Từ đây ta suy ra góc BOI bằng góc COI và bằng 1/2 của góc BOC. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta suy ra góc BOI bằng góc COI bằng 60 độ. Ta vào xếp tam giác OBN. Nó có OB bằng ON bằng R là bán kính của đường tròn O. Và góc BON chính là góc BOI thì bằng 60 độ. Lý do là điểm Y thuộc ON. Tam giác cân có một góc bằng 60 độ thì nó là tam giác đều. Cho nên ta kết luận là nên tam giác OBN đều. Lý do là tam giác cân có một góc bằng 60 độ. Cái tam giác OBN đều thì ta suy ra NB bằng NO. Và ta gọi đây là điều số 3. Ta làm tương tự đối với cái tam giác OCN. Có NO bằng NC bằng bán kính của đường tròn O, tức là bằng R của đường tròn O. Góc CON bằng 60 độ. Bởi vì góc COI bằng 60 độ và điểm Y thuộc vào ON. Nên tam giác OCN là tam giác đều. Suy ra NC bằng NO và ta gọi đây là điều số 4. Vậy từ 3 và 4 thì ta suy ra NB bằng NO và bằng NC. Như vậy 3 điểm BO và C cách đều điểm N. Cho nên N là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC. Bán kính NO bằng R. Bởi vì điểm N thuộc đường tròn tâm O bán kính R do chúng ta vẽ thêm tia OI cắt đường tròn O tại N.
Do đó ta kết luận bài toán này như sau. Vậy bán kính đường tròn ngoại tiếp tam giác BOC là NO và bằng R. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.